top 5 cây cầu dài nhất miền Nam. Vị trí số 1, cầu Vàm Cống, dài 2.970m. Vị trí số 2, cầu Rạch Miễu, dài 2.868m. Vị trí số 3, cầu Cần Thơ, dài 2.750m. Vị trí số 4, cầu Long Thành, dài 2.346m. Vị trí số 5, cầu Phú Mỹ, dài 2.031m.